Chúng ta thường nghe phụ nữ lấy chồng Việt kiều cực khổ như thế nào, xa quê, cô đơn, phải làm lại từ đầu. Nhưng có một phía còn lại ít khi được kể, ít khi được lắng nghe. Đó là nỗi lòng của những người đàn ông hải ngoại. Khi họ lấy vợ từ Việt Nam sang, không phải ai cũng giàu, không phải ai cũng thành đạt. Có những người đàn ông ban ngày đi làm 10 tiếng, tối về lái xe Uber, cuối tuần sửa nhà, tự cắt cỏ, tự sửa xe, chỉ để giữ một lời hứa rất đơn giản là anh sẽ lo cho em một cuộc sống tốt hơn. Nhưng rồi, một ngày nào đó, họ nhận ra mình giống như người bảo trợ, nhiều hơn là người chồng. Hôm nay tôi muốn đọc cho các bạn nghe một lá thư một người đàn ông ở Houston, Texas gửi cho tôi. Anh không than vãn, anh chỉ viết một câu mà tôi nghĩ rất nhiều người đàn ông đang giữ trong lòng. Anh viết: cô ơi, cháu cưới vợ để xây dựng gia đình, nhưng nhiều lúc cháu thấy mình đang gồng chứ không còn sống. Nếu bạn đang ở Cali, Houston, San Jose hay bất kỳ nơi nào xa quê, có thể bạn sẽ thấy mình trong câu chuyện của hôm nay. Anh Ca viết tiếp: từ lúc cưới đến lúc làm hồ sơ, cháu lo hết. Từ vé máy bay, luật sư, giấy tờ bảo lãnh. Cháu nghĩ khi vợ qua Mỹ thì cuộc sống sẽ nhẹ hơn. Rất nhiều đàn ông hải ngoại bước vào hôn nhân không phải bằng cảm xúc lãng mạn, mà bằng một trách nhiệm rất lớn. Họ tự nhủ là mình là đàn ông, mình phải lo được. Nhưng thực tế ở Mỹ không giống những gì ta thấy khi về Việt Nam vài tuần. Ở Việt Nam, người ta thấy anh đi xe đẹp, anh tiêu tiền thoải mái, anh đưa vợ đi ăn nhà hàng. Nhưng họ không thấy tiền nhà mỗi tháng, bảo hiểm y tế, thuế, xe cộ, chi phí sinh hoạt. Và đặc biệt, khoảng thời gian mà người vợ mới sang, chưa thể đi làm ngay, thì mọi gánh nặng dồn lên vai người chồng. Không phải là một tháng, mà có khi 1 năm, 2 năm, 3 năm. Điều khó nhất không phải là tiền, mà là kỳ vọng. Người vợ nhớ hình ảnh người chồng lúc ở Việt Nam, hào phóng, vui vẻ, luôn dẫn đi chơi. Nhưng khi sang Mỹ, cô ấy thấy một người đàn ông khác, ít nói hơn, mệt hơn hay lo lắng hơn. Và câu hỏi bắt đầu xuất hiện: sao anh lại thay đổi như vậy? Thật ra anh ấy không thay đổi, chỉ là bây giờ bạn đang thấy cuộc sống thật của anh ấy. Nhiều người đàn ông không nói ra, họ im lặng, họ làm thêm giờ, họ cắt giảm chi tiêu cho bản thân. Có người thì 3 năm không mua cho mình một chiếc áo mới, nhưng vẫn cố gửi tiền về hai bên gia đình, vẫn cố để vợ không thấy khó khăn. Bởi vì trong suy nghĩ của rất nhiều đàn ông, nếu người phụ nữ mình yêu phải lo lắng thì đó là thất bại của mình. Nhưng ít ai hỏi họ một câu: anh có mệt không? Có một điều tôi nhận ra khi đọc rất nhiều thư từ hải ngoại: đàn ông không sợ làm việc cực, họ chỉ sợ mọi cố gắng của mình không được nhìn thấy. Khi người vợ vô tình so sánh: bạn em mới mua nhà rồi, người ta đi du lịch suốt. Câu nói đó có thể chỉ là than thở, nhưng với người đàn ông, nó giống như là một lời nhắc nhở: anh vẫn chưa đủ tốt. Và từ khoảnh khắc đó, anh bắt đầu gồng nhiều hơn, làm nhiều hơn, nói ít hơn. Sự im lặng của đàn ông thường không phải là hết yêu, mà là họ đang chiến đấu một mình. Anh Ca viết thêm một câu: tôi đọc xong phải dừng lại rất lâu. Có những lúc cháu ngồi trong xe, ngoài gara, chưa muốn bước vào nhà, vì cháu sợ mình không đủ vui để làm chồng tốt. Đây là điều mà nhiều người không hiểu. Đàn ông không trốn gia đình, họ chỉ cần vài phút để tháo chiếc áo áp lực ra trước khi bước vào vai người chồng. Và chính từ những khoảnh khắc nhỏ như vậy, một cuộc hôn nhân bắt đầu thay đổi. Không ồn ào, không cãi nhau, chỉ là hai người dần không hiểu nhau nữa. Và đó cũng là lúc những khoảng cách đầu tiên xuất hiện trong hôn nhân hải ngoại. Sau khi đọc đến đây, tôi muốn hỏi các bạn một câu: khi một người phụ nữ rời Việt Nam, bỏ lại gia đình, bạn bè, thói quen sống và đi đến một đất nước hoàn toàn xa lạ, thì điểm tựa duy nhất của cô ấy là ai? Là người chồng, không phải bạn bè, cũng không phải hàng xóm, không phải đồng nghiệp, chỉ có chồng. Anh Ca viết tiếp trong thư: vợ cháu qua Mỹ được vài tháng thì bắt đầu buồn. Cô ấy nhớ nhà hay khóc, nhiều lúc chỉ muốn về Việt Nam. Đây là giai đoạn mà rất nhiều cuộc hôn nhân hải ngoại không chuẩn bị trước. Người vợ trải qua một cú sốc, không phải vật chất, mà là cú sốc cảm xúc. Ở Việt Nam, cô ấy có cả một thế giới: bạn thân, họ hàng, hàng xóm, những cái quán quen thuộc, tiếng nói quen thuộc. Sang Mỹ, mọi thứ biến mất. Ngày dài hơn, ngôi nhà im lặng hơn, và thời gian trôi rất chậm. Trong khi đó, người chồng lại đang bước vào giai đoạn áp lực nhất. Anh đi làm cả ngày. Có người làm hãng, có người làm nail, có người lái xe đường dài. Và họ trở về không phải trong trạng thái lãng mạn, mà trong trạng thái kiệt sức. Và đây là nơi hiểu lầm bắt đầu. Người vợ nghĩ là
anh không quan tâm em nữa. Còn người chồng thì nghĩ là anh đang cố vì em mà. Hai người đều đúng nhưng vẫn xa nhau. Tôi nhận ra một điều, đàn ông hải ngoại rất giỏi giải quyết vấn đề. Xe hư, tự sửa, thiếu tiền thì làm thêm, nhà hư hỏng cũng tự sửa. Nhưng họ không được dạy cách xử lý cảm xúc. Khi vợ khóc, họ lúng túng, họ không biết phải nói gì. Và câu nói phổ biến nhất là Đừng suy nghĩ nhiều. Nhưng với phụ nữ, đó không phải là điều cô ấy cần nghe. Cô ấy không cần giải pháp, cô ấy cần được cảm nhận rằng mình không một mình. Trong khi đó, người chồng cũng đang cô đơn. Người đàn ông hiếm khi nói là tôi mệt về tinh thần. Họ chỉ im lặng, xem điện thoại, xem tivi hoặc là ngủ sớm. Người vợ thấy sự im lặng đó và nghĩ là Anh hết yêu rồi. Còn người chồng lại nghĩ Anh đang cố giữ gia đình. khoảng cách bắt đầu từ những hiểu lầm rất nhỏ. Tôi từng nghe một câu chuyện ở San Jose. Một người chồng đi làm 2 job. Sáng 7 giờ đi làm, tối 9 giờ mới về. Vợ anh ở nhà cả ngày. Một hôm cô nói là Anh không còn nói chuyện với em nữa. Và anh đã trả lời là anh đi làm vì em mà. Cả hai đều khóc. Nhưng không ai hiểu người còn lại đang thiếu điều gì. Hôn nhân hải ngoại không đổ vỡ vì biến cố lớn. Nó mòn dần vì những cảm xúc không được gọi tên. Có một sự thật mà rất ít người nói. Khi người vợ sang Mỹ, cô ấy mất đi bản sắc cũ. Từ một người tự tin trở thành một người phải phụ thuộc. Không có bằng cấp được công nhận ngay. Không có bạn bè, không có thu nhập. Cảm giác đó rất dễ biến thành nhạy cảm. Chỉ một câu nói vô tình cũng khiến cho cô ấy tổn thương. Trong khi đó, người chồng lại cảm thấy mình đang bị đòi hỏi nhiều hơn khả năng. Anh muốn mạnh mẽ nhưng cũng cần được nghỉ ngơi. Anh muốn yêu thương nhưng không còn năng lượng. Và thế là hai người cùng sống trong một căn nhà, nhưng mỗi người đang chiến đấu một trận khác nhau. Anh ca viết một câu khiến tôi suy nghĩ rất lâu. Nhiều lúc cháu không biết làm chồng hay làm người nâng đỡ tinh thần. Đó là áp lực mà rất nhiều người đàn ông không nói ra. Họ muốn là chồng nhưng hoàn cảnh buộc họ trở thành người gánh cả thế giới. Tôi muốn nói thật, rất nhiều cuộc hôn nhân hải ngoại không rạn nứt vì thiếu tình yêu mà vì thiếu cảm giác được công nhận. Anh ca viết tiếp, vợ cháu không trách cháu, nhưng cô ấy hay hỏi là Sao mình chưa mua được nhà lớn như người khác? Nghe qua đó chỉ là một câu hỏi bình thường, không nặng lời, không chỉ trích. Nhưng với một người đàn ông thì câu hỏi đó mang ý nghĩa khác. Đàn ông hải ngoại đa số đều mang trong mình một áp lực vô hình, rằng là Mình phải thành công. không ai ép họ, nhưng họ tự ép mình. Họ rời quê hương, bắt đầu lại từ con số 0, chấp nhận làm những công việc chưa từng làm, chỉ để một ngày có thể nói với vợ là em yên tâm, anh lo được. Nhưng thực tế không phải ai cũng đạt được nhanh. Ở Mỹ mọi thứ đi chậm hơn tưởng tượng. Nhà cửa đắt đỏ, thuế cao, chi phí sống tăng liên tục. Có những người đàn ông làm việc 10 năm vẫn cảm thấy mình đang chạy theo cuộc sống. Và rồi một câu so sánh vô tình xuất hiện. Bạn em mới mua nhà rồi. Chồng người ta giỏi quá. Sao mình chưa được như vậy? Phụ nữ thường nói câu này với mong muốn là cùng nhau cố gắng. Nhưng đàn ông nghe lại cảm thấy mình đang thất bại. Tôi từng nhận rất nhiều thư. Điểm chung là gì? Đàn ông không giận. Họ không cãi, họ chỉ im lặng hơn. Họ làm thêm giờ, ít nói chuyện, ít cười, ít chia sẻ. Không phải là họ hết yêu, mà họ đang cố sửa một điều mà đôi khi không ai yêu cầu họ phải sửa. Có một anh ở Cali từng nói với tôi, cháu không sợ cực, cháu chỉ sợ vợ thất vọng về cháu. Đây là nỗi sợ rất đàn ông. Không ai thấy, không ai nghe, nhưng nó âm thầm ăn mòn sự tự tin của họ. Khi đàn ông cảm thấy mình không đủ, họ bắt đầu thu mình lại. Không phải là để rời bỏ gia đình, mà là để tránh cảm giác bị đánh giá. Và từ đây, một vòng lặp nguy hiểm xuất hiện. Người vợ thấy chồng mình ít nói thì nghĩ là anh ấy xa cách. Người chồng thấy vợ thất vọng thì càng im lặng. Hai người đều muốn giữ gia đình, nhưng cách họ phản ứng lại khiến khoảng cách lớn dần. Tôi muốn nói một điều rất thật. Đàn ông hiếm khi cần lời khen lớn, họ chỉ cần những câu rất nhỏ. Anh cố gắng nhiều rồi. Em biết anh đang lo cho gia đình. Cảm ơn anh. 3 câu này có thể thay đổi hoàn toàn tâm trạng của một người đàn ông. Bởi vì đối với đàn ông, được công nhận đồng nghĩa với được yêu. Anh ca viết dòng cuối của đoạn thư. Nhiều lúc cháu không biết mình đang sống hay chỉ đang cố gắng sống tốt. Đó không phải là lời than, đó là tiếng thở dài của rất nhiều người đàn ông hải ngoại. Và khi cảm giác không đủ kéo dài, thì điều tiếp theo thường xảy ra không phải là chia tay, cũng không phải cãi nhau, mà là sự xa cách âm thầm.
Tôi muốn các bạn tưởng tượng một khung cảnh rất quen thuộc. Một căn nhà nhỏ ở Mỹ, buổi tối, ngoài trời lạnh, đèn phòng khách vẫn sáng. Hai người ngồi trong cùng một không gian, nhưng mỗi người nhìn vào một màn hình khác nhau. Không cãi nhau, không giận dữ, không ai làm sai điều gì lớn, nhưng không còn nói chuyện nhiều nữa. Anh Ca viết: có lúc cháu về nhà mà không muốn nói chuyện, không phải vì hết yêu, mà vì cháu quá mệt. Đây là câu mà tôi đọc rất nhiều lần trong các lá thư. Đàn ông không nói là tôi đang kiệt sức cảm xúc, họ chỉ nói là anh mệt. Nhưng chữ mệt của đàn ông không phải chỉ là mệt cơ thể, mà đó là mệt vì trách nhiệm, mệt vì luôn phải mạnh mẽ, mệt vì không được phép gục xuống. Người vợ nhìn thấy sự im lặng đó và trái tim cô ấy bắt đầu lo sợ. Cô ấy nghĩ là Anh không còn cần mình nữa. trong khi người chồng thì lại nghĩ là Anh đang cố gắng giữ mọi thứ ổn định. hai suy nghĩ đi ngược nhau. Sự xa cách trong hôn nhân hiếm khi đến từ một biến cố lớn, nó đến từ những điều rất nhỏ. Không còn kể nhau nghe ngày hôm nay thế nào, không còn hỏi nhau có mệt không, không còn chia sẻ những câu chuyện vụn vặt. Ban đầu chỉ là im lặng vài ngày, sau đó vài tuần, rồi vài tháng. Tôi từng nghe một câu chuyện ở Cali, một cặp vợ chồng sống cùng nhau 8 năm. Họ không cãi nhau, không phản bội, không có kịch tính. Nhưng một ngày, người vợ nói là em thấy mình sống như bạn cùng phòng. Đó là khoảnh khắc đau nhất, không phải vì ghét nhau, mà vì tình cảm đã lùi xuống sau trách nhiệm. Đàn ông thường yêu bằng hành động. Họ nghĩ là đi làm mỗi ngày là yêu, trả hóa đơn là yêu, lo tương lai là yêu. Nhưng phụ nữ lại cảm nhận tình yêu bằng kết nối. Một cuộc trò chuyện, một ánh nhìn, một câu hỏi quan tâm. Khi hai ngôn ngữ yêu khác nhau, tình yêu vẫn còn, nhưng cảm giác được yêu biến mất. Có một sự thật mà tôi muốn nói rất nhẹ nhàng. Đàn ông hải ngoại hiếm khi rời bỏ gia đình vì hết yêu. Họ rời xa cảm xúc vì họ cảm thấy mình luôn phải gồng. Khi một người đàn ông không còn cảm giác được hiểu, anh ấy không nổi giận, anh ấy thu mình lại. Và khi đàn ông thu mình thì hôn nhân bắt đầu lạnh dần. Anh Ca viết dòng gần cuối: cháu vẫn thương vợ, chỉ là nhiều lúc cháu không còn biết phải làm sao để mọi thứ tốt hơn. Đó là cảm giác bất lực, không phải thiếu tình yêu, mà là không còn năng lượng để sửa chữa. Và nếu hai người không nhận ra điều này sớm hơn, thì họ sẽ sống cạnh nhau rất lâu, trong một cuộc hôn nhân không còn kết nối. Nhưng tôi tin một điều, hầu hết những cuộc hôn nhân hải ngoại không cần bắt đầu lại, chỉ cần hiểu lại nhau. Có một câu chuyện tôi từng nghe ở Cali, không kịch tính, không ai phản bội, không ai làm điều gì sai. Một người đàn ông bảo lãnh vợ sang Mỹ, những năm đầu thì anh làm gần như mọi việc. Đi làm hãng ban ngày, cuối tuần nhận việc làm thêm, rồi tối về vẫn cố đưa vợ đi ăn để cô ấy đỡ nhớ nhà. Anh nghĩ rằng chỉ cần mình cố thêm chút nữa thì mọi thứ sẽ ổn. Người vợ cũng rất cố gắng, học lái xe, học tiếng Anh, tập thích nghi với cuộc sống mới. Nhưng cô ấy vẫn thấy cô đơn, vẫn thấy mình lạc lõng. Họ không cãi nhau, họ không làm tổn thương nhau, nhưng mỗi người đều nghĩ mình đang hy sinh nhiều hơn. Và điều nguy hiểm nhất xảy ra không phải là chia tay, mà là họ ngừng chia sẻ. Một buổi tối, người vợ nói là em nhớ anh của ngày xưa. Người chồng trả lời anh vẫn vậy, chỉ là anh mệt hơn thôi. Hai câu nói rất nhẹ nhưng chứa cả một khoảng cách dài. 3 năm sau, họ vẫn sống cùng nhau, vẫn là vợ chồng, nhưng cảm giác thân thuộc không còn như trước. Không ai sai hoàn toàn, chỉ là không ai hiểu áp lực của người còn lại đủ sớm. Tôi kể câu chuyện này không phải để trách đàn ông, cũng không phải để trách phụ nữ. Tôi chỉ muốn nói một điều rất thật. Hôn nhân hải ngoại khó hơn chúng ta tưởng. Người phụ nữ rời quê hương đánh đổi cả thế giới quen thuộc, còn người đàn ông ở lại gánh thêm cả một thế giới trách nhiệm. Cả hai đều hy sinh, nhưng đôi khi không ai nói ra. Và khi hy sinh không được nhìn thấy, tình yêu bắt đầu mệt mỏi. Nếu bạn là người vợ, có thể hôm nay hãy hỏi chồng một câu đơn giản: anh có đang áp lực không? Nếu bạn là người chồng thì có thể tối nay hãy nói một câu rất nhỏ: anh biết em đang cố gắng. Đôi khi hôn nhân không cần phải thay đổi lớn, chỉ cần một người hiểu trước. Nếu bạn đang ở Houston, Cali, Đức hay bất kỳ nơi nào xa quê và bạn thấy mình trong câu chuyện hôm nay, hãy để lại một dòng bình luận để những người giống bạn biết rằng họ không một mình. Cảm ơn bạn đã ở lại đến cuối. Chào bạn.